Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình, nơi sẽ giúp các bạn đi từ khá tiếng Anh lên giỏi tiếng Anh nhờ vào lời khuyên của một cụ chuyên Anh năng khiếu đang học tập và làm việc tại đó là chị Hannah Lessons thôi, còn mình là JJ. Hiện tại mình là một du học sinh tại Đài Loan và đang trong cái quá trình đi trao đổi tại nước xinh đẹp Bulgaria dưới cái sự tài trợ của học bổng Erasmus. Ok, như cái tiêu đề các bạn đã thấy thì trong cái video này mình sẽ gửi đến các bạn 3 cái tip mà mình đã áp dụng trong cái quá trình mình học tập, và đây cũng là một cái câu hỏi mà mình nhận được khá là nhiều từ những cái bạn follower của mình bằng những cái kinh nghiệm và những cái thành tích mà mình đã có được trong suốt cái quá trình mình đi học đại học top 1, top 2, thì mình sẽ chia sẻ các bạn 3 cái tip trong cái video ngày hôm nay. Ok, bắt đầu luôn thôi. Một trong những cái phương pháp mà mình thường hay áp dụng nhất đó chính là take note. Thì cái việc take note thì giúp chúng ta quản trị được cái thời gian nè, rồi quản trị được những cái lượng công việc sắp tới mà trong một ngày, hoặc là trong một tuần, trong một tháng, trong một cái giai đoạn thời gian nhất định. Trước tiên thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn những cái công cụ mà mình thường hay viết note. Thường thì trong một ngày mình sẽ liệt kê ra, mình sẽ có những cuốn sổ như vậy. Đây, những cái cuốn sổ mà nãy mình viết cái tên của mình lên nè, cuốn sổ nhỏ, những cái cuốn sổ to hơn, và đặc biệt không thể thiếu đó chính là những cái quyển giấy note như vậy, rất là tiện dụng nha mọi người. Bình thường thì mình sẽ liệt kê ra trên đây những cái việc mà mình cần phải làm. Tùy vào màu sắc thì mình sẽ tự hình dung ra topic của cái lượng công việc của mình. Ví dụ như màu hồng thì mình sẽ về chủ đề học tập, màu xanh lá cây thì về chủ đề công việc, còn màu xanh dương cái việc trong nhà hoặc là những cái đồ dùng mà mình cần phải ăn uống, cũng như là mình take note luôn cái menu của mình. Trong suốt cái quá trình mình học tập, cái việc mà mình take note ra những cái bài tập mà mình cần phải làm trong một ngày, hoặc là ngày hôm sau đó, hoặc là tuần sau đó mình sẽ có những cái bài tập nào giúp cho mình quản trị được rất là hiệu quả những cái thứ tự công việc mà mình phải thực hiện, những cái bài tập nào nên ưu tiên trước và nên ưu tiên sau, và trong một ngày tối thiểu mình phải thực hiện được những cái điều gì. Trong cái phần bình luận á, các bạn cũng có hỏi mình là cái cách nào để ủng hộ quản trị thời gian, thì take note cũng là một trong những việc mà mình đã làm và áp dụng để mà quản lý được cái khoảng thời gian của mình, sắp xếp được cái thời gian một cách hiệu quả nhất. Thật ra thì trong ngày hôm nay khi mà mình làm cái video này thì mình cũng sử dụng giấy note và viết lên đây những cái kịch bản, những cái điều mà mình cần phải nói để mà nói đến các bạn, và nó sẽ giúp cho mình theo dõi được cái biên tập của mình nó suôn sẻ và thuận tiện hơn. Trong cái trường hợp mà các bạn cảm thấy dễ bị burn out hoặc là cái đầu công việc nó quá nhiều, thì mình có một cái tip, một cái trick nhanh nhặt. Các bạn có thể viết ra những cái việc dễ hoặc là việc khó cùng với nhau trong một ngày. Còn một cái notes của mình á, thì mình sẽ viết ra là hôm nay phải làm một cái bài tập A, một cái bài tập B, một cái công việc gì đó, ví dụ như đi chợ nè, nấu ăn nè. Bên cạnh đó thì mình cũng sẽ bỏ những cái nhỏ nhỏ vô, ví dụ như là uống 1 ly nước, uống 2 ly nước, hoặc là ăn một bữa ăn ngon, đi tắm sớm, hoặc là đi ngủ sớm. Đó, những cái việc mà nó rất là dễ để làm. Vì khi mà các bạn có một cái lượng công việc dễ và khó cùng nhau trong một ngày á, thì nó sẽ giúp cho các bạn có nhiều sự lựa chọn hơn, cũng như chúng ta thường sẽ ưu tiên những cái việc dễ nhất trước, rồi xong rồi sau đó mới làm những cái việc khó, rồi khó dần đều. Và đồng thời cái việc mà các bạn take note ra từ dễ cho đến khó thì nó cũng sẽ giúp cho mình củng cố cái motivation của tụi mình làm những cái việc mà khó hơn. Ví dụ như trong một cái giấy note chúng ta có 10 cái lượng công việc, thì những cái việc dễ các bạn đã làm rồi, sau đó những cái việc khó nó sẽ dễ dàng để chinh phục hơn. Trong một cái list có 10 đầu công việc mà 6 cái công việc dễ mình đã thực hiện rồi, thì rất là dễ để cho mình có cái động lực thực hiện 4 cái công việc kia còn lại và hoàn thành cả một cái ngày rất là trọn vẹn. Cái tip thứ hai mình sẽ liệt kê đó chính là giải trí. Các bạn có thể học tập thông qua cái việc giải trí rất là hiệu quả. Như các bạn cũng đã biết thì hiện tại mình đang theo đuổi chuyên ngành truyền thông, cho nên khi mà mình đưa ra cái tip giải trí này á, thì mình nghĩ một số bạn sẽ nghĩ là mình hơi thiên vị, nhưng mà mình sẽ đưa ra các bạn những cái lý do mà mình thấy cái cách này rất là hiệu quả, không chỉ cho truyền thông mà còn dành cho những ngành khác nữa. Đặc biệt là trong cái quá trình các bạn đi thuyết trình. Điển hình nhất là khi mà chúng ta xem những cái chương trình truyền hình nè, rồi đọc báo nè, thường thì chúng ta sẽ có cái thói quen là hay dễ lười hoặc là bị sao nhãng trong cái quá trình mà học tập á. Ví dụ như mình nha, thì mình sẽ rất là thích xem những cái chương trình truyền hình thực tế là kiến thức về xã hội. Ví dụ điển hình gần đây mình có xem một cái show truyền hình thực tế
là Đại sứ Hoàn Mỹ của chị Hương Giang á mọi người. Nếu mà các bạn follow mình thì mình cũng rất là thích xem truyền hình thực tế, và đặc biệt là những cuộc thi Hoa hậu. Ở đây thì mình cũng trước khi mà mình làm cái video này mình cũng có suy nghĩ là mình không có biết là nên lấy cái dẫn chứng này không, nhưng mà mình muốn chia sẻ các bạn một cách nó thực tiễn nhất có thể, cho nên mình ok, mình sẽ lấy cái ví dụ này luôn. Gần đây thì chương trình có sản xuất một cái tập về hai đội hoặc là các bạn thí sinh cùng debate về một cái chủ đề nào đó và thuyết trình về một cái dự án cộng đồng. Không chỉ là các bạn ấy thuyết trình không, mà các giám khảo cũng đưa ra cái lời khuyên và đưa cái lời nhận xét thiết thực đến từng cái dự án, cũng như là cái cách các bạn ấy thuyết trình, cái cách các bạn ấy đưa ra cái luận điểm và bàn luận về nó, đưa ra cái giải pháp. Mình thấy rất là hay. Thì trong suốt cái quá trình mình xem ấy, thì mình cảm thấy mình học được rất là nhiều thứ về kỹ năng thuyết trình nè, rồi về cái cách mà mình nhìn nhận về một cái dự án cộng đồng, về xã hội, và về những cái giải pháp, những cái khó khăn mà một cái dự án, một cái bài PowerPoint chinh phục và cần phải đáp ứng được trước khi mà mang đi thuyết trình với lại những cái ban giám khảo, với lại những cái thầy cô, những cái người nghe, làm sao cho nó hấp dẫn và nó thuyết phục nhất có thể. Và khi các bạn xem những cái show đó, bởi vì nó là một cái chương trình truyền hình thực tế cho nên nó được dàn dựng cắt ghép rất là nhiều. Thông qua đó thì chúng ta cũng sẽ rèn luyện được cái tư duy phản biện, nhìn nhận được cái vấn đề nào đúng, nhìn nhận được cái vấn đề nào đang là biên tập. Nó sẽ giúp cho chúng ta có được một cái mắt nhìn thông minh hơn, một cái óc nó sáng tạo hơn nè, cũng như là cái cách mà các bạn tư duy. Và đặc biệt là những cái clip đi du lịch, quảng bá văn hóa, từ đó mình có thể học được rất là nhiều thứ về văn hóa, về con người, về món ăn, về ẩm thực, về địa điểm và về những cái phong tục tập quán của một cái nơi nào đó. Đó cũng là một loại kiến thức. Và thật sự nha mọi người, khi mà mình đi du học á, những cái kiến thức về văn hóa được áp dụng vào trong cái bài tập của mình rất là nhiều. Tại vì mình biết cái là giáo viên nước ngoài họ sẽ cần nghe những cái gì nè. Thường giáo viên của tụi mình nó rất là tò mò về cái nền văn hóa địa phương của quê hương của chúng ta. Giáo viên bản địa thì họ cũng muốn nghe về những cái điều mới mẻ về văn hóa. Ở đây không phải là một cái thông tin văn hóa, một cái thông tin du lịch, mà là những cái góc nhìn của bản thân tụi mình về một cái sự việc, về một cái địa điểm, một cái phong tục nào đó của một quốc gia hoặc là một cái địa phương. Và trong suốt cái quá trình mà mình đi học á, thì mình hay ăn gian bằng cách là mình thuyết trình thì mình rất là thường bê những cái nền văn hóa, bản sắc của Việt Nam mình vào trong cái bài tập. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể nghe podcast, những cái kênh nổi tiếng và uy tín về podcast như là chị Thùy Minh của Vietcetera nè, chị Chi của The Recent Writer nè, là những cái kênh mà mình thường hay nghe nhất. Bởi vì thông qua những cái kênh đó thì cái vốn liếng về kiến thức của mình được tăng lên rất là nhiều. Tại vì các anh chị đó làm những cái chủ đề rất là đa dạng, đặc biệt là chương trình Have a Sip. Mình được nghe thông tin, mình được nghe chia sẻ từ những cái người mà chị Hiền Minh hay nói là những người nhiều chữ á mọi người, cho nên mình cảm thấy rất là hay ho, đa dạng những cái lĩnh vực luôn, từ rap, từ âm nhạc, từ điện ảnh, nhà văn, nhà viết báo, nhà sản xuất nội dung, những doanh nhân đã thành công trong cái lĩnh vực của họ. Tế thì trong một cái show thôi các bạn đã học được rất là nhiều bài học, không chỉ trong truyền thông không mà còn những cái ngành khác nữa. Cái cách mà tụi mình nhìn về cuộc sống thì nó cũng rất là bổ ích cho cái việc mà chúng mình thuyết trình và làm bài tập thực tế để nộp cho giáo viên. Nói đến đây thì mình cũng muốn bật mí luôn cái tip thứ ba, là cái tip cuối cùng mà mình đã áp dụng. Đó chính là các bạn phải luôn luôn hiểu rõ về cái sản phẩm của các bạn làm ra. Ở đây là những cái bài tập mà các bạn nộp lên giáo viên để mà giáo viên chấm điểm. Thông thường khi mà đi học đại học, cái việc mà chúng ta thuyết trình là một cái cách mà được giáo viên yêu cầu nhiều nhất cho những cái bài thi giữa kỳ, những cái bài thi cuối kỳ, thay vì một cái bài làm cụ thể như multiple choice hoặc tính toán. Khi mà chúng ta hiểu rõ được cái bài làm của mình á, chúng ta lên thuyết trình thì nó cũng sẽ rất là trơn tru và thuận tiện cho người nghe, cảm thấy là chúng ta có một cái phong thái rất là tự tin, bởi vì chúng ta nắm hết các cái sườn cũng như là các thông tin trong cái bài tập của chúng ta. Có thể nói đây là một cái thông tin nó quá là dư thừa và hiển nhiên rồi. Ở đây mình muốn nói không phải là cái chất lượng mà bài làm của các bạn, ví dụ như các bạn làm quá giỏi hoặc là các bạn làm quá tốt thì mình không nói, nhưng mà ở đây mình muốn nói cái tinh thần là rất là quan trọng. Bởi vì theo mình nha, 60-70% cái số điểm bài tập của các bạn á thì nó đến từ cái việc mà các bạn truyền tải cái thông tin, truyền tải cái bài làm của các bạn đến với người nghe, đến với giáo sư của các bạn, nó có
thuận tiện để mà họ tiếp nhận hay không. Sau đó thì họ mới xem cái chất lượng của các bạn làm ra, cái thông tin mà các bạn bỏ vô cái bài làm của các bạn nó như thế nào. Giống như là một số bạn á, đầu tư rất là nhiều nhưng mà khi các bạn lên thuyết trình á, thì nó không có được suôn sẻ và các bạn cũng không có biết là các bạn đang nói về cái gì. Khi mà giáo viên có một cái vấn đề gì đó hỏi các bạn hoặc là gửi đến các bạn một cái thắc mắc thì các bạn cũng không trả lời được luôn, rất là khó, rất là chật vật để mà hùng biện lại. Và đây cũng chính là cái mấu chốt quyết định cái bài làm của các bạn có chất lượng và đạt hiệu quả hay không. Cho nên việc mà các bạn hiểu rõ cái bài làm của mình á, nó rất là quan trọng luôn. Sau khi chúng ta đã học tập trau dồi thêm kiến thức từ cái tip số 2 mà mình vừa chia sẻ thì các bạn phải mang vào cái bài làm của mình. Các bạn phải biết áp dụng nó và bỏ nó ở đâu, đúng chủ đề, đúng lúc và đúng thời điểm. Và với từng giáo viên các bạn cũng sẽ biết là nên bỏ cái thông tin gì vào để đáp ứng được yêu cầu của từng giáo viên. Tuy nhiên các bạn không nên áp dụng hoàn toàn 100% hoặc là một số cái thông tin mà bạn tìm được ở trên mạng trong suốt cái quá trình giải trí của các bạn một cách nó rất là cứng nhắc hoặc là một cách nó rất là rập khuôn, hoàn toàn không được highly recommend. Ở đây mình muốn các bạn học được cái gì đó thì các bạn nên rút tỉa và biến thành cái của mình và mang nó vào cái bài làm của mình để cho nó thật sự là unique, thật sự nó độc đáo. Và dần dần khi mà chúng ta thuần thục trong cái việc mà áp dụng cái kỹ năng này vào suốt cái quá trình làm bài thì chúng ta nhằm mô hình dung sẽ xây dựng được màu sắc cụ thể dành cho những cái bài làm của mình. Và khi mà giáo viên đọc được cái bài làm của các bạn thì họ sẽ ngay lập tức nhận ra đây chính là thương hiệu cá nhân của các bạn luôn, bởi vì cái tính riêng biệt nó rất là quan trọng trong từng người. Mình tin chắc rằng không có một cái giáo viên nào mà sẽ đánh giá thấp hoặc là cho các bạn cái điểm kém khi mà các bạn bộc lộ được những cái yếu tố mà độc nhất vô nhị chỉ có trong cái bài làm của các bạn thôi. Và đó chính là 3 cái tip hay ho mà tự mình đã áp dụng, kiểm chứng, chắt lọc để mà gửi đến cho các bạn trong cái video này. Mình hy vọng là các bạn sẽ cảm thấy nó có ích và hiệu quả dành cho các bạn. Nếu như các bạn có bất kỳ cái thắc mắc nào hoặc là mong muốn yêu cầu mình làm chi tiết hơn về những cái tip mà mình vừa chia sẻ trong video thì các bạn hãy bình luận ở phía bên dưới để cho mình biết. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều đã theo dõi cái video đến đây và mình rất là mong các bạn sẽ luôn ủng hộ cũng như là subscribe mình. Thật ra như các bạn có thể quan sát thì mình không phải là một cái người mà hay ra những cái video tutorial như thế này và mình cũng chưa có dạng đi ngồi trước camera nữa, nhưng mà hôm nay mình đã rất là mạnh dạn và quyết định là mình sẽ làm cái video này. Đây là một cái câu hỏi mà rất là nhiều bạn thắc mắc và hy vọng mình chia sẻ. Và thật sự trong cái mong muốn của mình không chỉ muốn các bạn thấy được cái quá trình mà mình phát triển mà cũng mang đến giá trị hoặc là tiếp thêm cái động lực cho các bạn rất là nhiều. Cố lên nha mọi người. Ok, hy vọng là các bạn sẽ thích cái video này và những cái video mà mình đã sản xuất ra. Sắp tới mình sẽ cố gắng gửi đến các bạn nhiều cái video về những cái tip hay ho, về đa dạng chủ đề hơn nữa. Chào tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại mọi người trong những cái video tiếp theo của mình. Bye bye.